Bữa tiệc gà chiên. Gà chiên. Nó ngọt. Gà cay. Nó đỏ quá. Cay quá. Làm ơn đưa củ cải. Nó là kẹo dẻo mà. Vị chanh nữa. Kẹo marshmallow. Bánh gạo xúc xích. Ai thắng thì được chọn búa bao kéo. Wow, bánh gạo này dẻo dẻo. Wasabi. Được rồi. Nồng lên mũi luôn. Phô mai viên. Ngon quá đi. Rất là ngon luôn. Tới lượt mình. Phô mai viên khổng lồ. Nó to thiệt luôn. 1, 2, 3. Ngon quá đi. Gà chiên khổng lồ. Mình đã sẵn sàng. Nó rất mềm. Mình rất thích đồ chiên. Khoai tây chiên. Coca. Chanh. Ngon lắm. Coca đông lạnh. Nó lạnh đến tai luôn. Bạn cũng thử đi. Coca-Cola. Gà cô bóp chiên. Thảy lên và ăn. 2, 3. Thành công. Hình phạt kẹo cay. Vị nó cực kỳ cay luôn. Phô mai que. Hot dog. Xúc xích này rất mềm. Tạm biệt.